Hello, xin chào các bạn nha. Cặp rai bản 35 các bạn. Tổng dài của nó là 1m48 nha các bạn. 1m48. Gồm có 2 thanh rai và 4 trượt cánh nha các bạn. Cái mã model đó là THK HSR35 các bạn. 35 các bạn, xin lỗi, 35 nha các bạn. Rất là đẹp các bạn ơi. Nhìn bóng sáng luôn nha các bạn. Đẹp đẹp nha các bạn, không có rơ lắc tí nữa nha. 4 con trượt nha các bạn, cánh THK HSR35, tổng dài 1m48 nha các bạn. Êm ái nhẹ nhàng các bạn, không có rơ lắc gì nha. Hàng mình nói chung hàng rơ lắc mình không có bán nha. Rồi bạn nào có nhu cầu cứ liên hệ Zalo mình nha. Zalo mình 0932 696 354 nha các bạn. Nguyễn Tuấn CNC nha.